Cây có quả y như con người, động vật thì lại giống hệt cây cối. Thật sự thì loài nào đang copy loài nào? Vì sao lại như vậy? Tất cả chỉ là ngẫu nhiên hay bởi chúng cùng là sản phẩm của đấng tạo hóa? Giật mình với quả trái cây có hình y chang người phụ nữ khỏa thân. Rất nhiều trang tin tức truyền nhau về video của cái cây kỳ lạ này. Họ mô tả như sau, thử xem các bạn nghe có quen không nha. Đây là cây nhân sâm ngàn năm, mất 3.000 năm để ra hoa, 3.000 năm để kết quả và 3.000 năm để quả chín. Quả này gặp vàng thì rụng, gặp nước thì tan, rụng mà chạm đất thì chui luôn xuống dưới. Chính xác, đó là lời miêu tả trong bộ phim Tây Du Ký lừng danh, với quả nhân sâm hình một đứa trẻ đang ngồi thiền. Nhưng đó là chỉ trong phim ảnh, còn đây là những thứ người ta quay chụp được ngoài đời thật. Những ai xem được đều cảm thấy rất tò mò và đặt câu hỏi không biết phải là thật hay không. Càng đặc biệt hơn nữa, khi đoạn clip này quay từ đất Thái, nhiều người cho rằng tất cả chỉ là sản phẩm từ một nghệ nhân khéo tay, nhưng nhiều người khác thì tin sám hồn. Họ cho đó là hiện thân của cây Naripon trong truyền thuyết, hay còn gọi là Naritala, Narifon. Chúng cũng được bày bán ở các chợ bên Thái, dù không phổ biến và không nhiều người mua. Hoàn toàn được điêu khắc từ gỗ nha mọi người. Cho tới hiện nay, chưa tìm thấy bất cứ loại cây nào mà mọc ra trái hình người đâu, hoặc đã có mà tuyệt chủng rồi chẳng hạn. Truyền thuyết về cây phụ nữ Naripon không hề giống với sự thần thánh trong Tây Du Ký. Câu chuyện về Naripon đáng sợ và đen tối hơn nhiều. Truyền thuyết kể rằng cây Naripon là một loại cây huyền thoại ở Thái Lan. Chúng là loại cây thần bí, nghìn năm mới xuất hiện một lần. Loại cây thần kỳ mang những quả đẹp mê hồn, giống như những tiên nữ trẻ tuổi khỏa thân. Bản thân thuật ngữ Naripon là sự kết hợp của hai từ tiếng Thái. Nari có nghĩa là phụ nữ và Pon có nghĩa là trái cây. Câu chuyện bắt đầu từ một nhóm các linh hồn nữ gọi là Nantani, sống trong một cái cây linh thiêng nằm sâu trong rừng. Những linh hồn này xinh đẹp đến mê hoặc và có khả năng thu hút đàn ông bằng sự quyến rũ của họ. Đôi khi họ lại rất tinh nghịch, nhưng kết cục của những người đàn ông đến bên cái cây này đều là sự diệt vong. Một ngày nọ, một chàng trai trẻ mạo hiểm vào rừng và chạm trán với các cô tiên nữ này. Thay vì trở thành nạn nhân của sự mê hoặc, anh ấy đã thể hiện lòng tốt và sự tôn trọng với họ. Bị ấn tượng bởi bản tính chân thật của anh ta, các linh hồn tiên nữ đã biến mình thành những quả trên cây và dâng cho chàng trai ấy. Và dĩ nhiên những quả trái cây này có hình dạng như những người phụ nữ xinh đẹp. Bất cứ ai ăn trái của cây Naripon sẽ được ban cho vẻ đẹp và tuổi trẻ vĩnh cửu. Chính điều đó làm cho cây Naripon thêm phần huyền bí và hấp dẫn. Dân chúng vì vậy mà đổ xô lên rừng tìm cây. Nhưng nào biết được rằng nếu như không có một tâm hồn trong sạch thì sẽ bị cái cây ấy hớp hồn rồi nuốt chửng, không thể trở về. Cây Naripon chỉ ra quả kỳ diệu vào ban đêm. Mùi hương ngọt ngào và hấp dẫn khó cưỡng của quả Naripon cứ như người con gái đôi mươi, lôi kéo mọi người đến gần và ăn lấy chúng. Dù biết nguy hiểm, nhưng nhiều người vẫn mong tìm thấy cây vì họ tin rằng những người ăn trái cây có thể được chuyển đến một cõi hạnh phúc vĩnh cửu hoặc mãi mãi đắm chìm cùng các tiên nữ xinh đẹp kia. Thế nhưng cũng phải người rất có duyên mới gặp được, vì cái cây sẽ biến mất sau một thời gian ngắn rồi chỉ xuất hiện trở lại sau 1.000 năm nữa. Cho đến nay, chúng ta biết rằng cái cây và những quả kỳ diệu của nó không dựa trên bất kỳ loại thực vật thực sự nào. Nhưng câu chuyện của chúng ta không dừng lại ở đây. Việc cây cối bắt chước hình dáng của loài người, bắt chước động vật là có thật. Chính xác mà nói thì không biết loài nào sao chép của loài nào. Lan mặt khỉ Dracula simia dễ thương vô cùng nha mọi người, nhìn không khác gì gương mặt của những chú khỉ hết cả. Thậm chí có loài nhìn y như con khỉ luôn, có đuôi nữa. Chúng mọc lên từ thân rễ dưới lòng đất hoặc từ các thân cổ thụ. Mỗi cây lan chỉ cho một bông duy nhất. Những cây lan này có mùi cam quýt ngọt ngào, không có độc, thuộc hàng quý hiếm và tồn tại trong rừng Ecuador. Đôi môi nóng bỏng Psychotria elata. Hãy nhìn xem bờ môi căng mọng nảy lửa kia có hấp dẫn không nào. Loại thực vật này mọc thành cây bụi hoặc cây gỗ nhỏ, được tìm thấy ở vùng Trung Nam Mỹ, mọc ở nơi ẩm ướt, đất mềm và có nhiều bóng râm. Thật không may, chúng đang bị đe dọa nghiêm trọng do môi trường sống bị hủy hoại và thu hẹp. Chúng cũng an toàn, không có độc nha. Hoa Snapdragon, hoa đầu lâu, hoa mõm chó, Antidrynum. Không phải là con chip Snapdragon trong điện thoại mọi người hay dùng đâu nha. Vì bông hoa thì giống con rồng đang há miệng táp hay chú chó đang táp, còn hạt thì nhìn như cái đầu lâu vậy. Thậm chí tỷ lệ của mấy chiếc đầu lâu khá chuẩn và rất gần với hàng thật. Chúng được tìm thấy trên các cao nguyên nhiều đất đá, khu vực Bắc Mỹ và châu Âu. Lan bạch hạt Habaneria radiata. Nhìn rất là áp phê nha mọi người. Chúng được tìm thấy ở Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc vì cần nhiều nước và khí hậu ôn đới. Chưa hết, cây cối cũng biết ngụy trang như động vật. Ví dụ một số loại sen đá, anh túc lại dễ dàng chuyển đổi màu sắc phù hợp với môi trường sinh sống. Liệu thực vật có ý thức hay không? Chắc chắn chúng không có mắt,
làm sao thấy được xung quanh màu gì. Cây cối mọc ở đâu thì cũng sẽ giữ nguyên màu sắc của chúng, đậm hoặc nhạt hơn thôi, chứ không thể đổi thành màu khác được. Nhưng loài hoa anh túc này lại thực sự có thể làm được điều phi thường. Còn động vật thì sao? Chúng có bắt chước giống thực vật hay không? Rõ ràng là có nha. Ví dụ như loài bọ ngựa ma, nhìn qua chẳng khác nào một chiếc lá khô tìm thấy ở châu Phi và phía nam châu Âu. Khi gặp nguy hiểm, chúng sẽ nằm im như những chiếc lá, dù có bị đạp hay đụng tới thì vẫn không hề nhúc nhích. Thức ăn của chúng là các loài côn trùng nhỏ hơn, loài này không có hại cho con người. Bướm lá Ấn Độ, nghe tên nhìn hình là đã quá rõ luôn rồi ha. Hình thái của chúng là như vậy luôn, khi sinh ra lúc lột xác đã y như một chiếc lá vậy đó. Mình thắc mắc sao nó biết mà tự vẽ lên cánh được hay quá vậy. Hay như gấu Bắc Cực, cáo tuyết, thỏ tuyết, chúng đều có bộ lông trắng muốt, giúp ẩn mình cùng thiên nhiên, một bộ áo ngụy trang quá chuẩn. Bạch tuộc, ông trùm của bắt chước và ngụy trang. Bản thân mình thấy mấy con bạch tuộc đại dương cực kỳ thông minh, đến mức độ trí khôn cũng thuộc hàng top trong thế giới động vật. Thế nên khả năng giải quyết vấn đề của bạch tuộc cũng nhiều lần làm con người bất ngờ. Bên cạnh đó là tuyệt chiêu ngụy trang giống đến 99%. Xét về đổi màu ngụy trang thì còn có loài tắc kè hoa, nhưng mình vẫn ấn tượng với con bạch tuộc hơn. Vì sao lại có sự trùng hợp như vậy? Khoa học cho rằng là do tiến hóa, tâm linh lại nghĩ rằng là do một đấng tối cao tạo nên. Còn theo mình, đó đều là những giả thuyết. Đến thời điểm hiện tại thì không ai có thể trở về quá khứ, có mặt tại những thời điểm lịch sử ấy mà ghi nhận lại một cách chính xác được. Thế nên cũng không thể loại bỏ bất cứ giả thuyết nào. Ngay cả vì sao trong truyền thuyết lại có những đoạn kể lạ lùng về thời điểm sự sống khai sinh, thời điểm mà trời đất hình thành. Nếu xét trên khía cạnh nào đó thì những câu chuyện trên cũng rất hợp lý chứ chẳng phải bịa đặt. Tất nhiên còn rất nhiều trường hợp về hình thái tương đồng giữa các sinh vật trên trái đất với nhau. Nhưng đối với con người thì sao? Con người có chỗ nào giống động thực vật không? Và giống ở chỗ nào? Con người là một cỗ máy hoàn hảo, khác biệt, vì vậy chỉ có thể so sánh từng phần thôi. Lúc này chúng ta mới nhận thấy được sự tương đồng trong hình thái đôi bên thôi, chứ về mặt tổng quan thì chắc chắn không có loài nào bắt chước lại được con người. Giống quá thì nó làm con người luôn rồi, chứ làm động vật thực vật gì cho cực thân. Ví dụ như cấu trúc bộ não giống với cấu trúc vũ trụ, những neuron thần kinh hay kết nối giữa các vùng não với nhau tạo nên hình thái như cấu trúc của một dãy ngân hà, hay như cách mà mạch máu trong cơ thể con người phát triển, giống như là gốc rễ của một cái cây khi vươn xuống lòng đất, cũng từ rễ cái rồi tới rễ phụ, cũng đâm dọc đâm nghiêng tú lu xua, chứ không phải đẹp đẽ mà xung đột hay thẳng băng. Câu hỏi được đặt ra là thật sự thì loài nào copy của loài nào? Hình thái nào có trước, hình thái nào có sau? Nếu hai bên không copy nhau thì tại sao lại giống như vậy? Nếu là copy thì ai copy ai? Tất nhiên là có trường hợp thực vật copy động vật, có trường hợp ngược lại, động vật bắt chước lại thực vật, nhưng không có gì là chắc chắn 100% cả, vì việc đó đã diễn ra từ trước khi loài người xuất hiện rồi. Biết đâu chừng thế giới cổ đại hoàn thiện tươi đẹp hơn hiện giờ, thậm chí là hiện đại hơn, và chính những sinh vật tối cổ từng ngự trị trái đất này đã tìm cách để lai tạo, cắt ghép tính trạng của loài này lên loài khác, mục đích thiết kế nên những giống loài sinh vật mới, lấp đầy khu vườn thiên nhiên trên trái đất này.